Sangha virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tâm thịnh, vì đức pháp hội cập nhật thiết chúng sanh. Tịnh chiến diệu hào lương giao đạo ngã môn, như há liêu sanh toạc tư ly vô đạc lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Sư Chế Đô Ye A La Hờ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đa Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đề Tam Miao Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma. 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou chi yan jie ru lai zhen xue yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha. Chư Phật菩萨, Sư Phụ Sang Rần,各位比丘尼,各位sang知识, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Kiến Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 23rd October, nearing the end of the year here, in the year 2011. We're in Rosemead, California, lecturing on the Amitabha Sutra. We're on slide 406. Are we posting these slides, the Vajra Sutra slides, online or not? I don't think so. We should do a PowerPoint, a conversion, and then put online, please. People seem to be following that sutra as well. Đang bàn về kinh A Di Đà, thì đang bàn A Di Đà đang dành cái pháp này, cái kinh này, một cái đại kinh bên Phật giáo, Phật giáo nó giảng gì, nó giảng về cái pháp niệm Phật để mà đắc được vãng sanh. Nói về cách niệm Phật. Niệm Phật có hai loại. Một loại là sự tri, một loại là lý trì. Bàn tiếp về cái chuyện đó. So we've been discussing about the two kinds of recitation. One is phenomenon recitation, the other is nomenon recitation. You're not going to translate into Chinese at all anymore? It's helpful in the long haul for me to learn to listen to it. Because then makes me more familiarized with the Chinese language as way you folks speak it. 所以我们现在讲的是事词跟理词。Phenomenon recitation, meaning that you recite the Buddha's name. Amitabha. And while reciting, your mind is not in your mind. You're not confused about your view and thought delusions.
所以说，誓词在你誓词念佛的时候呢，你的持志呢可以敷除烦恼，乃至见思现境，皆是一心散. Cái sự trì là mình lúc mình niệm Phật đó, mình niệm Nam Mô A Di Đà Phật như vậy, thì cái tâm của mình, cái tâm mà đang niệm đó, nó không bị cái tư hoặc và cái kiến hoặc nó làm mê hoặc, bị hồ đồ, hai cái loại hoặc đó. Kiến hoặc là cái gì? Kiến hoặc là cái vị thấy một cái gì đó mà quý vị sinh lên cái lòng tha mái, lòng thích và lòng muốn, gọi là kiến hoặc. What is view delusion? View delusion is the fact you see something and you give rise thoughts of desire and liking. Thought of greed and desire. 所以，你的这个见惑 ，view delusion is 见惑。见惑呢，就是你看到东西的时候，你就会有欲望产生。对，tức có nghĩa rằng chẳng hạn như mình thấy người ta mặc cái áo đẹp, mình thích, gọi là tham, rồi xong mình muốn có được như vậy, gọi là dục. Có ra cái phản ứng rất tự nhiên của chúng ta khi ta thấy một cái những cái mình thấy mắt mình mở ra chiêu môi mình có cái phản ứng như vậy. What happens is we open our eyes and we perceive things, and very often we are subject to this sort of view delusions because you see something, like we see some clothing, and we give rise to liking it, and then wanting to have it for yourself. That is a form that is called view delusion. 所以，譬如说，像你看到一件衣服，那你就有这个喜欢它的想法，然后你就想要买下它，这就是一种见惑。Does anyone have a problem with this? Tex raised his hand, says, I have a lot of problem with this. Ông có ai có vấn đề này không? Thì một ông học trò ông giơ tay ngay lập tức. Okay. This is pervasive, isn't it? As soon we see things, so often we're so drawn, we have thoughts of greed and desire. Yes, it's like a way of life. There's nothing unusual about that. What's wrong with you? Why can you not like a Mercedes? Okay, why can't you like that movie star? Okay, this is so commonplace that people take it as a way of life. 法师就说，这就是每一个人就是非常习惯性的，本身就是这样做，每个人都是这样子。Quý vị phải nhớ rằng là cái tham dục này là một cái sự kiện nó xảy ra thông thường cho tất cả chúng ta. Chúng ta chấp nhận cái đó giống như là một cái thực tế của cuộc đời chúng ta vậy. Thấy gì đẹp thì thích và muốn, nó tự động như vậy đó. Ok? Thành bởi vậy Đức Phật mới gọi cái này gọi là tham dục, gọi là cái kiến hoặc. Mình thấy mà sinh cái lòng tham, mà sinh lòng muốn. So this is what the Buddha is very precise. He says view delusions because what you perceive, because you see it, you give rise to confusion. Seeing causes confusion. Nói cách khác, mình thấy, mắt mình thấy là cái tâm mình nó bị mê hoặc. As soon as we see it, our mind is confused. It's called view delusion. 所以法师说，当你一看到的时候，你的马上就是有这个见惑产生。Ai thắc mắc chuyện này không? Any questions about this? Okay. What about thought delusions? What are thought delusions, Randy? Randy is also confused by thought delusions as well, clearly. That's why he doesn't remember. Hey, Danny, what's thought delusion? Tuệ, sư什么?
Yes, text. Text to the rescue here. All these old hats about Buddhism, and they still don't know what thought delusions are. It seems that you have a thought and you become attached to the thought. And that following the view delusion. You think of something and you become attached to the thought. That's what Tiêu hoặc là gì sư cô? Tiêu hoặc là gì? Không, cái đó là kiện hoặc chứ không phải thân. Hả? Đồn sự. Have you figured it out yet, Danny? What? These are fundamental. You don't understand what thought illusions are. How are you going to end your thought illusions? What's your purpose in life? Swim in your delusions? Tôi hỏi mấy cái người này người ta học Phật pháp khá lâu rồi, tôi hỏi thử là họ cái kiến hoặc là gì, họ cũng không biết nữa. Tôi hỏi này, họ tu đã bao nhiêu năm rồi, 10 năm, 20 năm, 30 năm rồi, tu để làm gì vậy? Tu mà không biết rằng mình đang bị mê hoặc á, tu để được cái giải thoát, để mà không hiểu được cái mê hoặc, mình đang bị kẹp chỗ nào, mình đang bị cái đần độn chỗ nào, thì làm sao mà giải thoát được? Cái mục tiêu của Phật giáo là tu để mà mình thoát được cái sự vô minh của mình, thoát cái khổ sở của mình. Mình biết cái khổ sở mình gì mà sao mà thoát nó được? Không nhận được cái khổ mà sao mà trị nó được bây giờ? You cannot recognize what you sick with. How are you going to fix it? What medicine are you going to take now?法师说，如果你不知道说它是什么，或是不知道你的问题在哪里的话，那你怎么样解决它？ Thought delusions are the fact that you confuse about principles. That's why you give rise to thoughts of discrimination. That's called thought delusions. 法师说，那个私货就是说你对这个真理不清楚，所以你就会有分别心。Cái tư hoặc nghĩa là sao? Cái kiến hoặc là cái loài mà mình bị mê muội đầu tiên, nó thông thường. Rồi cái loài hoặc thứ nhì nó còn trầm trọng hơn nữa, nó còn vi tế hơn nữa, là cái tâm phân biệt của mình. Vì mình không hiểu chân lý mà sinh cái tâm phân biệt. Có nghĩa là sao? Có nghĩa mình là chuyên môn so sánh. Cái này nó ngon hơn, cái này nó dở hơn, cái này nó đẹp hơn, cái này nó xấu hơn. Cái này tôi thích hơn cái nọ tôi không thích. Cái đó gọi là tư hoặc đó. Ok, có nghĩa là mình chuyên môn cái tâm mình đó, nó mê hoặc là tại vì mình không biết sự thật, thành mình cứ chuyên môn mình phân biệt với nó, cái này thích, cái này mình phân biệt hoài, cứ so sánh hoài à. The nature of thought delusion is that you're so confused that your mind is constantly discriminating. It says, I don't like this. This is too short. This is too long. This is too salty. This is too bland. This is too ugly. This is too pretty. She's too nice. He is so mean. You're constantly discriminating. That's what you do with your mind. Cái tâm mình đó, khi mình thức dậy một cái là mình phân biệt. Mình phân biệt, chứ mình phân biệt. Mình cứ so sánh. Cái đó là một cái loại gọi là tư hoặc. So the thought confusions
is much more dangerous, because even though you close your eyes, you see the view delusions, you have to open your eyes before you have view delusions. Okay? Thought delusions, even you close, your eyes are closed, you still confused like hell. 所以说私货呢，就是说，因为你的心里面呢一直在分别说，这个东西好，这个东西不好，这个是甜的，这个是他人很好，他人很不好，这样子，所以你的心里面一直都在分别任何所有细微的事情。那它比见惑更危险，是因为见惑你必须要打开眼睛看到了，才会有这个见惑产生。私货是无时无刻都在发生的。Quý vị thấy cái tư hoặc nó dễ sợ lắm. Cái kiến hoặc á, mình phải mở mắt ra, mình nhắm mắt lại thì mới hết kiến hoặc. Đằng này cái tư hoặc á, là khi mặc dù quý vị nhắm mắt lại rồi, cái tâm nó cũng không có ngừng phân biệt. Nó dễ sợ như vậy đó. Cái tâm mình nó chiếu muốn nó chạy, nó cứ so sánh hoài. Nhất là quý vị biết không? Mấy người còn có trẻ đó, bữa nào con cái mình gửi nó đi học đại học, gửi nó đi học trường học, học đại học ra bằng ra cấp. Vào trường học đại học họ dạy mình cái gì, dạy con cái mình cái gì, dạy con cái mình cái óc phân biệt nó càng ngày nó càng mạnh thêm. Cái giáo dục bán dục người Tây phương vậy đó, là huấn luyện cho cái óc phân biệt nó càng ngày nó càng chính xác. Từ ngày mình càng mê muội thêm nữa, dễ sợ như vậy nữa. Đó mình gọi là giáo dục đó. So you see, the problem with the thought delusions is so much more subtle. It's so much more pervasive. The fact of the matter is that we are constantly discriminating. In particular, those of you who have children, you will have to send your children to high school, to college, and so on. And what do college and high school teach your children? To be much better at discriminating, at discerning and analyzing. That's what you taught. You got taught to discern much better when you reach the bachelor's level. When you reach the master's level, then you learn to analyze better. So you get deeper and deeper into it. Okay. 法师说像，尤其是你们有小孩子的人，他们去学校，到了高中、大学，甚至硕士的、博士的阶段，他们就是学校就是教他们怎么样可以更有分别心，怎么样去分析事情，怎么样去比较事情，这样子。Any questions? Ai thắc mắc gì không? It takes the fun out of being right, doesn't it? Huh? Doesn't it take the fun out of being right? That's the nature of thought delusions. You think you're right. 意思就是说，就是说这样子不就是他说这样子不就没有意思了？法师就说对啊，就是说你觉得你是对的时候，那个就没有意思了。入境怎么样？你有没有识货？当然有了，太多了，对不对？So I asked one of my disciples, hey, how about you? You have any problem with this? I said, of course, I have a lot of these thought delusions because I have too much of it. The problem she has in her entire life is that she feels she's right. 是说你有问题，你这一生很大的问题就是你一直觉得你是对的。cái này dễ sợ lắm. Cái học trò tôi là suốt đời, bà đã gần 70 tuổi rồi, bà suốt đời bà tin là bà đúng. When you think you're right, what does it mean? Someone else is wrong, doesn't it? Khi mình nghĩ mình đúng, phải có người sai đúng không? Nếu không có người sai, sao mình đúng làm cái gì? If no one who's wrong, why do you have to be right? See,
It goes without saying, if you think you're right and you know, you believe someone else is wrong. 所以法师说，当你觉得 And you're so proud of it. You say, my goodness, I'm so right and he's so wrong. And you don't even realize it's called thought delusions. 法师说，当你觉得你是对的时候呢 You're so proud of it. You're so proud of yourself. I say, my goodness, you know, I'm so sure I'm right. You're hopeless. 所以说，当你觉得你是对的时候，就代表什么？代表有一方是错的。所以，然后当你觉得你是对的时候呢，你就非常的还很骄傲的说：“对，我是对的。”这样子。Any questions? Yes. What do you say that I'm more right than one person? Both of us are right, but I'm more right, and that is less of you. That's love. This man is so bad with him now. Có người hỏi là lỡ với cái trường hợp này là sao? Chẳng như con nghĩ là con đúng hơn cái người khác, con nghĩ người khác còn đúng, để con đúng hơn người kia. Như vậy có nghĩa là cái tư hoạt con nó nhẹ hay là nó nặng? 他的问题是说，如果我觉得两方都对，但是我比较对的话，那这样我的私货是不是？ I don't know how to answer this. Tôi không biết trả lời sao nữa, tôi cũng chịu luôn nữa. Ông này không nghĩ là người ta sai, mà nghĩ ta không có đúng bằng mình thôi. This is so sick. Yes. Yeah, delusion within delusion. Cái này người ta nói là cái tư hoạt trong cái tư hoạt, có nghĩa là nó còn nặng hơn là tư hoạt nữa. This is even much worse than thought delusions. Any questions or comments? Có ai có ý kiến thắc mắc gì khác không? So what to do? Làm sao bây giờ? Huh? What to do? 所以该怎么办呢？ Huh? What to do now? 入境该怎么做？你知道是你不应该这样子想，是你是对的，是人家这个不对，那怎么办？对的时候人家是不对的，那这样子的时候，那个自我还是很强，要消除自我。那这个进化看来还容易一点，它要出那个实话是很细的，很细的，很难看的。Làm sao bây giờ? Làm sao bây giờ? Mình biết á, mình có cái tư hoạt ra, mình sao làm gì được? Thì mình nói cái kiến hoạt mình còn dễ thấy, cái tư hoạt mình không thấy được luôn, nó khó thấy quá này, nó rất là khó thấy. The view delusion is much easier because you can see it's outside of you. You associate with your eyes, but your thought delusion is so much more subtle because it's so obvious, it's so automatic. This is how we function. We pride ourselves on discriminating. You get paid to discriminate, don't we? 法师就说，见惑是比较就像你讲比较粗的，就是你是外面的，你可以看到的。但是私惑是自然而然从心里面就产生的。而且呢，我们在外面做事情，我们就是因为我们比较能够分别，我们的分析能力强的话，我们的职位会比较高，所以说就是工作能力比较强。所以非常难。Even if you're aware that it's happening, you're aware that you're doing it, you still have to do it if you're functioning in life. Right.
everything you do is going to be a big mess. Right. Why is that? Well, because, you know, you use the salt instead of the sugar, or the sugar instead of the salt. Mm-hmm. Or, you know, you turn left instead of right, and it goes go through the red light. Anything you do, you're not discriminating. Mm-hmm. Don't discriminate between the red light and the green light. Mm-hmm. You're not going to live very long. Right? There's everything like that. It's not, I'm just using very banal examples, but there's not anything that you do that some kind of discrimination is not required. The point I'm trying to get at is this. We know that the discriminating mind is a mind that's confused. But the problem is, if we don't discriminate, how the heck are we going to make a living? Huh? How are you going to make a living if you don't discriminate? 对，所以法师的意思就是说，我们知道说我们有分别心是从我们的这个是一种迷惑，但是如果我们不去分別的話，我們怎麼樣可以過日子呢？ Mình biết cái vấn đề như vậy này. Mình biết rằng cái tâm phân biệt là cái tâm mà nó bị mê hoặc. Nhưng điều nếu cái tâm mình không phân biệt á, làm sao mình sinh sống bây giờ? Cái thế giới này thế giới phân biệt. Mình không phân biệt á, làm sao mình sống người khác bây giờ? Huh? They're gonna think we're so weird. 別人會覺得你很奇怪。 Right? You cannot possibly not discriminate because others expect you to discriminate. Người ta quen phân biệt rồi. Ta muốn mình sống người ta, mình phải phân biệt với người ta, mình sống người ta mới được. You have to discriminate just like everyone else. Otherwise, you become a weirdo. Mình không phân biệt, người ta sẽ nghĩ mình á là người điên khùng, đúng không? 老師說你必須要跟大家一樣分別，不然的話你就會變得很奇怪，變成異類。 Okay? So the way to do it is that, yes, you discriminate to the minimum, only when you must, but don't be so proud of yourself. The worst thing about the thought delusion is that you insist that your thought delusions is perfectly normal. That's the only difference. You understand? We're not asking you not to discriminate. We're just telling you should be aware of the fact when you discriminate, you're being confused. You're way ahead of the pack. You know about that. 所以法师就说，重点是不是叫你不要分别，是叫你知道说分别是一种迷惑，那你做很最少的，那而且不要覺得說你分別，然後還覺得自己很對，還很驕傲。Thì cái quan trọng á là mình biết là cái tư hoặc là cái tai hại dễ sợ lắm, là cái tâm mình nó chuyên muốn nó phân biệt. Nhưng điều mình không phân biệt mà sao mình sống với người khác bây giờ? Thành ra mình biết bây giờ tại vì cái óc mình nó chưa nó phân biệt. Nó đòi đồ ăn phải là ngon mới ăn. Cái ghế xe ngồi phải êm mới ngồi. Vui tôi mới làm, không vui tôi không làm. Okay. Cái óc mình nó chưa muốn nó phân biệt như vậy. Mình chưa muốn cuộc sống mình như vậy. Mà nếu như mình biết cái đó là một cái trạng thái của cái mê hoặc đó. Mình hiểu như vậy rồi á, thì mình chịu khó mình bớt cái sự phân biệt đi. Nó không cần thiết. Mình chỉ phân biệt khi nào mình cần mới mình phân biệt thôi. Để mình sống người khác, mình phải cần phân biệt. Ok? Đó gọi là cộng nghiệp đấy. Okay. Nhưng điều á, mình chỉ phân biệt khi nào mình cần thiết phân biệt mình mới phân biệt thôi. Còn phần còn lại mình không cần phân biệt. Tại mình biết cái phân biệt mà không cần thiết á, là một cái loại mê hoặc mình không cần làm. Hiểu chưa? Chứ đừng có hãnh diện mà nói là trời ơi, tôi nhìn con muỗi nó bay, con ruồi nó bay qua tôi biết nó đực là nó cái ngay lập tức. Rất hãnh diện cái chuyện đó. Ok? Cái đó là một cái loại mê muội. Chứ không phải cái gì mà hay ho đâu. Ok? Any questions about that? Ai thắc mắc gì phần này không? Đừng có hãnh diện về cái sự hiểu biết, cái phân biệt của mình. Don't be so proud of your knowledge and your discrimination powers. Okay? Just do it because you need. It's part of your common retribution.
live with others. Therefore, the others discriminate, so therefore you must discriminate to fit in. That's it. But don't be so proud of your discrimination powers. It's nonsense. You're confused. You're so proud of your own confusion. That is stupidity. 所以法师就说，你是要分别，但是这是你的，就是你必须要跟大家生活在这个社会上，必须要做的事情。但是不要太骄傲，要知道说它是一种迷惑，是一种私货。Okay, is that good? So the formula is that unless you must, doesn't matter. What your discrimination doesn't matter at all. Thành ra cái nói tôi đề nghị cái vị về cái chuyện đối pháp cái tư hoặc như vậy này. Trừ phi mình thực sự mình cần cái phân biệt á, mình làm thôi. Còn nếu không cần phân biệt mình làm lơ, thấy nó cũng vậy, không thấy nó cũng như đó thôi. Mình tập cái thoái như vậy. Thì như vậy mình bắt đầu thoát được. So I submit to you that in order to cope with these thought delusions, what you must learn to do is program yourself to discriminate only when you must. And when you don't have to, no matter how much you know how right you are or how wrong someone else, you ignore it. It's delusion anyway. Why does it matter? If you insist on being right and someone else being wrong, you're just being stupid. That's all you are. No matter what you do, no matter who else is right or wrong, it's irrelevant. You're just being stupid right now. 法师就说，所以说，当你分别的时候，就是说，除非你必须要的时候，那你就是其他都什么事都是没关系的。Cái này là cái bình. 如果你坚持的话， cái này là cái bình của người thời đại này, của con người đó, là nhất định là mình đúng, người ta sai. Nó dễ sợ như vậy mà không biết là mình đang bị mê hoặc, mình đang bị sai lầm, mình đang bị vô minh. Yes. How do you know when you must? That's right. Go ahead and translate, and then I. 所以法师就说，不要坚持。那我就问说，那你怎么知道你什么時候才一定要該堅持，該分別？ Thì câu hỏi á, làm sao mình biết lúc nào mình cần, lúc nào mới là cần? Okay? 怎么样？你怎么知道是你应该分别呢？应该的时候，我觉得说它是像那个大是大非的情况下，还有那损人利己的情况下，那起这样子的分别。那其他的不管重要的，我们可以慢慢的对掉。Translate that to English. She says when it's a matter of the big things, important matters, more like a. 是非 is like is 是很明显的、很大件的大事，是还是非是比较明显。When it's very obvious. Okay. And you discriminate when it's very obvious. Now you're not talking about another discrimination, but let's move on. 损人利己就是说No, the second part is important. The second part she says is important. No, translate the second part. 损人利己就是 it's when it's it will benefit yourself, but when it's a matter of benefiting yourself or others. Yes. I think that this explanation is entirely too highfalutin, and that you actually got it exactly backwards. You're going to discriminate all the time anyway. It should be more of a case of being able to tell when you don't have to discriminate. You see, folks, this is what the Buddhists talk about, thought and view delusions.
When is it? Are you going to be taught how to deal with the view and thought delusions? Everyone talks about it. And I say, yeah, you should end your thought view delusions. And no one tells you exactly what to do. How are you going to end it? How are you going to cope with it? I don't get it. People talk about this. People read about this thought and view delusions. And no one is doing anything about it. Like Randy. He reads, oh, there's something thought delusions for 20 years now. And you don't even wonder. Oh, the young man back there. He's so proud. He's a cultivator. And he said, well, what do you cultivate for? You don't even know what thought delusions are. What for? Why are you doing this? Well, it took me 6 years before I explained you this, but at least I'm teaching you about patience. Cái vị thấy không? Cái Phật pháp nó cười dễ sợ lắm. Cái Phật pháp mình dạy, mình nói là cái kiến hoặc cái tư hoặc mình dạy nó cái chuyện nó tai hại gọi là tư hoặc cái kiến hoặc. Mà sách nào cũng nói hết, thầy nào cũng nói hết, mà không ai dạy cái vị làm sao mà đối phó với kiến hoặc cái tư hoặc bây giờ. Mình biết nó tai hại, mình biết mình đang làm cái tội, mình đang bị phạm cái vòng này, mình biết làm sao mà thoát nó được hết. Dễ sợ không? Chỉ là biết cái miệng này thôi chứ còn không chịu làm gì để mà tôi giải thoát nữa. What fascinates me is people agree with these principles about thought and view delusions, and they're not doing anything about it. Mình biết là nó tai hại cho mình không làm gì hết để mình sửa cái tai hại cái đó. Tôi cười không? Hả? Think about it. Thế tôi cười không quá nữa? Mình biết nó hư hỏng, nó hư đó. Mình không làm gì hết, biết chơi vậy thôi. 所以法师说，佛教教你们这些见惑思惑的道理，但是并没有大家念很多讲很多，但是并没有在讲说，那你们应该要怎么做，实际的上讲到实际的问题。那大部他说法师说他很惊讶，说每个人听了都很同意，但是也不知道应该要怎么办。Okay, do you have the problem? Yes. Do you have a problem? Okay, you go and ask a question. I will reiterate the problem again. Yeah. Yeah, okay. I buy that. Ông nói là như vậy thì không phải là cái mấy cái kiến hoặc cái tư hoặc nó liên quan tới cái ngã. Mình bớt ngã thì mình sẽ bớt kiến hoặc cái tư hoặc nó đúng rồi. Okay. 所以他说，私货是不是跟你的自我有非常密切的连接？所以当你的自我比较小的时候，你的私货就比较小，是不是 Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. Question still remains, still unanswered. How do you know when it's important to discriminate? Okay. Vấn đề vẫn là làm sao mình biết lúc nào mình phải cần phân biệt, lúc nào nó quan trọng mình phải cần phân biệt. Đúng không? Đấy. Làm sao bây giờ? How do you know? Anyone has any bright ideas? How do you know when it's important to discriminate? Yes. She says, I don't care about anything else, but I want to discriminate between Hinayana and Mahayana because I want to make sure I obtain liberation. Pretty clever person. người này khôn lắm. Nói là con phải giải thoát cái đã. Cái chuyện khác nó không quan trọng. 他说我不在乎别的什么事情，但是我会确定我会分别小乘跟大乘佛教，因为我的目的是要能够往生。离苦得乐的解脱。 What do you think? Quý vị nghĩ sao? Is it important or isn't it important? Nó quan trọng hay không quan trọng? 法师就说：你们觉得这是很重要的一件事，还是不是？ It's critical.
Okay? Going back to the point, it's critical, right? This is why we're doing this. If we're doing this and you don't even know how it's going to help us obtain liberation, then don't bother. Right? It has to be clear. Tôi đồng ý là cái đó là cái sự đại sự, là mình phải lúc mình làm những cái chuyện quan trọng này, mình hỏi là nó có đem tới cái sự giải thoát, nó đem tới cái sự tiêu trừ của cái vô minh của mình hay không, tiêu trừ cái mê hoặc mình hay không. Cái đó nó quan trọng chứ. Mình đang tu để làm cái chuyện đó thôi mà. Không biết sao mà mình tu làm cái gì, đúng không? 法师就说没有错啊，因为当你来修行，但是你连自己能不能得解脱都搞不清楚了，那所以这当然是一件很重要的事情啊。Rồi cái ông Randy đó mới nói, ông nói bổ túc thêm. Randy added, he says, okay, that's transcendental stuff, no problem. But the worldly stuff, we discriminate, right? Then the question is, it's a very good thing is you broke it down. Now the question becomes, when do I know it's important for me to discriminate when it comes to worldly affairs, right? 所以人底又在讲说，可是那个是出世的法门。那当你在讲这个世间法的时候，那我们应该要知道怎么知道呢？ Thì bây giờ mình có cái phần, bây giờ mình chia nó phân tích nó rõ ràng hơn một tí. Thì mình tự hỏi lại với nhau. Nói bây giờ cái vấn đề mà cái cuộc sống thế gian này, cái pháp thế gian đó, mình phải cần phân biệt. Thì bây giờ cái vấn đề nó trở thành là cái pháp thế gian nào quan trọng mình cần phân biệt, và cái pháp thế gian nào mình không quan trọng mình không cần phân biệt. Làm sao biết bây giờ? How do you know which worldly dharma should you discriminate, which dharma you should not discriminate? That's important. Which worldly dharma is important to discriminate, right? So 所以法师就说：“你怎么知道在世间法的时候哪一个比较重要？怎么去分别哪一个是重要的？” Anyone has any ideas? How do you know which one should you discriminate? Because every time you discriminate, you engage in confusion, aren't you? Right? Ước has a hard time with that concept. I don't know about this. So you're telling me my entire life is a big mess? Yes, I am. Có cái ông này, ông ngồi mà ông nhìn lên trời, ông nói sao mà ông thầy nói sao mà mỗi lần mà tôi phân biệt là tôi đang bị mê hoặc, không lẽ cuộc đời tôi nó mê hoặc hả? 他是说看起来不太同意，因为他想说你的意思就是告诉我说我这一世都是在分别。Okay. Yes. Any question? Là sao? Tại mình cần phân biệt hả? Vậy nghĩa là sao? Line is very simple. Line came to Urk's rescue right away. She said, in our normal life, we discriminate. You know, we get a job offer, we always choose for the better, higher paying job. We always find the shortest path home. Okay, so we discriminate. That's as a way of life. There's nothing wrong with that. Sounds confusing to me. Someone is pretty confused. 生活中呢，我们当然就是会分别啊。比如说，我们有工作机会的话，我们一定是找最好的工作機會；我們要回家，一定是找最快那條路會到達的嘛。This is exactly what the worldly people say. Cái đây là cái thái độ của người thế gian đó. Ta nghĩ là tôi phải cần phân biệt.
Có gì hại, có gì tai hại phân biệt đó. Tôi phải phân biệt. Exactly the attitude of worldly people. This is what I do. I discriminate. It's perfectly okay to discriminate. 这就是一般人，这就是完全是一般人的说法，他们就会直接告诉你说，这就是我就是会分别。Thích ông thầy này hơn ông thầy kia chứ, cái pháp này hay hơn pháp kia, không thích sao mà mình ấy được, không sao mà mình không thích sao mình bỏ đi sống dê với thầy làm cái gì. Tôi bận rộn, tôi nói you know, if you don't like the master, why would you make a trip to San Jose with him for 28 hours straight, right? You cannot tell me not to discriminate. You cannot tell me when I get to San Jose the food's so damn good. I say it shouldn't matter. Are you kidding me? Sao mình nói là mình có phân biệt, sao mình làm việc được? Taking a lot more. Just like you say, take a beating, take a loss more often. If we don't differentiate. That's one way. That's right. 他就说，当你如果比较有小私货的时候，你会比较愿意让以及愿意输，比较常愿意。You prefer to take a loss. 你会愿意。No, you're pushing it, Master. Now you're pushing it. I object to this kind of dharma here. It doesn't sound right. Ông nào ông nói là, tôi nói là cái người mà hiểu. Xin chỉnh, sao mà? 情愿。sự xin duyên, sao mà gan, sao mà? Xin gan chỉnh nguyện. Ông nói thì không phải thầy đang nói về cái pháp mà mình chịu lỗ, mình thiệt thòi. Tôi nói không phải pháp thiệt thòi, mà mình chọn bị thiệt thòi. Ông nói không được đâu, cái này không được, cái này không xong nữa. Sao mà chọn thiệt thòi được? Ai mà chịu chọn thiệt thòi bây giờ? Nếu mà thầy nói chọn thiệt thòi, tất nhiên là mình cũng có sự lựa chọn trong đó thôi thầy. Có. Mình chọn thiệt thòi. Mình chọn một chuyện thôi là thiệt thòi thôi. Mình không chọn lợi, mình chỉ làm chuyện thiệt thòi thôi. Như vậy mới bớt phân biệt được. Chọn thiệt thòi nghĩa là sao? Chọn thiệt thòi nghĩa là sao? Xả. Dễ sợ không? Pháp nó giản dị như vậy đó. Người ta nói xả, người ta không nói làm sao mà xả hết. Còn người nghe không? Đức Phật nói là các con phải xả, quý vị phải xả, và không ai dạy quý vị làm sao mà xả hết. Cái xả là chịu thiệt thòi. Cái bớt phân biệt là chọn một cái thôi, thay vì chọn hai cái, chứ muốn phân biệt. Mới nhìn mình đi cái chỗ mà lỗ cho mình thôi, không có phân biệt. Chọn cái chỗ lỗ mới đi thôi, chọn thiệt thòi thôi. Như vậy xả mới được. Dễ sợ không? Khó lắm thầy. Bởi vậy. Thì mình đừng sợ chọn trật. Đừng có sợ chọn trật.
Đừng sợ chọn trật. Mình thấy nè nhập lạc nghe rõ, mình thấy chỗ nào mình lỗ, mình chọn lỗ thôi, đúng không? Mình không cần biết rằng đúng như thế. Mình thấy chỗ nào lỗ, mình chọn lỗ cái đó. Mình hay ham chọn trúng, mình làm chọn lời. Mà cái nào lỗ hơn nữa mình chọn cái chỗ cái lỗ hơn nữa. Đó mới lời nó dễ sợ như vậy đó. Cái người mà chọn lỗ là cái người đang thắng. Chọn cái lỗ. Tại sao vậy? Thành Phật đúng không? Chứ người mà chọn cái lời như mấy cái người khác đó, mấy cái người mà phía bên này đó, người ta chọn cái lời đó, người ta làm phàm phu, dễ sợ không? So she says, the Dharma is that you choose to take a loss. And then you find out, and there's a bigger loss, you choose a bigger loss. You keep on choosing a bigger loss. You keep on choosing a loss. 所以法师就说，这个法门就是你选择要输，对 ，bigger loss。然后呢，发现有更大的牺牲，更大的输的时候，你就要做更大的牺牲。So that's why I looked at ruler. I said, you choose a bigger loss, don't you? I said, yes, I do. I said, and then she says, in choosing to take a loss, you actually are winning. 然后他就说，你选择呢让 take a loss， 选择 and she cited 其实是赢。对 and she cited the example of the Buddha. She says, the Buddha has everything. In a prior life, before he left home life, the father was afraid he would leave the home life. Therefore, we gave him palaces. We gave him all the pleasures in life, including a lot of women, everything he ever wanted. The father tried to give it to him, and he refused. He says, "This is too advantageous. I'd rather take a loss." Okay, and because he'd rather take a loss, he became a Buddha. Because his father never took a loss, he still remained a king, confused like hell. 结果他就用这个 Right there. That's the Buddha's example. You take a loss, you actually are winning. 所以他就用佛的故事说，佛呢，他的父亲他本来是雍容华贵，是王子，他的父亲怕他出家，就给他了所有的东西，但是他情愿不要，所以他最后就成佛，但是他爸爸呢没有放弃，没有舍去，所以还是国王。Thế dễ sợ, thế cái pháp nó dễ sợ. Mình chịu thua, mình chịu thiệt thòi, mà chính mình đang thắng. That's the beauty of the Mahayana Dharma right there. Okay, you know, Randy, this is the difference between Mahayana and Hinayana. Hinayana, we go to Hinayana Dharma assembly. I still remember this every single time. After you're done the Dharma assembly, I stand up, Hinayana Dharma stands up and says, I give you blessings. You know? I give you blessings. Bởi cái pháp điệu thường nó đại thừa nó khác nhau chỗ đó. Tôi nhớ tôi gặp mấy cái thầy mà bên Nguyên Thủy đó, có những người ta khéo lắm. Khi mà ta làm xong cái pháp rồi ta đứng dậy, thầy đứng dậy nói, bây giờ thầy ban phước cho con. Cái đó làm tôi khó chịu dễ sợ lắm. Tôi nói, đừng có cho con phước, tôi không cần phước của thầy. And I still remember my reaction every single time. I did not understand why back then. I said, please don't give it to me. I don't want it. They're teaching you about
gains. Mahayana, the Mahayana I'm teaching you here, I'm teaching about taking a loss. You cross your legs, you bear the leg pains, you're taking a loss. Okay? I'm not teaching you to take advantage of things at all. I'm asking you to take losses constantly. Oh, now Amy is worried. How much longer, right? Yeah. And Randy says, I have so much money in my life and you want me to take losses? Quý vị thấy không? Cái pháp tiểu thừa người ta dạy cho mình để mình tu, để mình được lợi. Đúng không? Ông thầy cũng cho phước cho con, thầy ban phước cho con đây. Con tới đây tu với thầy lợi lắm, thầy cho phước con. Pháp đại thừa tôi dạy quý vị là tôi khuyên quý vị nên chịu thiệt thòi. Thay vì ở nhà đi chơi tới chùa tụng kinh niệm Phật, thay vì mà xong rồi không phải tới chùa không, thầy còn dụ quý vị xếp bằng nữa, ngồi đau chân đau điếng mà thầy cứ dụ hoài à, thầy không tha. Tại sao? Mình chịu cái thiệt thòi, mình chịu càng ngày cái chịu thiệt thòi. Cái đó là pháp đại thừa đó. Dễ sợ không? Cho nên lúc mà mình sẵn sàng mình cứ tròn thiệt thòi, ta cứ tròn hòa như vậy đó, mình đang xả cái tham lam sung sướng, mình đang xả cái tham lam lợi. You see, the beauty Mahayana we're preaching right now is that we're teaching you to let go of your greed for benefit, let go of the greed for advantages, let go of the greed for being right, for winning.法师就说这就是大乘佛教以及小乘佛教的不同。那大乘佛教就是说教你们要舍，像小乘佛教，他记得每次去参加法会的时候，到最后他们都会说，法师都会站起来说，我给你们这些福。那法师就说，因为他还是在教大家想要得到这些福报。那大乘佛教是教你们说要舍去这个想要得到福、得到利益的念头。最终还是放下再放下。对。He says, ultimately you drop it and you keep on dropping it and you're still dropping it, more and more of it. Yes, text. This is still discrimination. This is still discrimination. Yes, this is discrimination. Of course, but that's how you end discrimination. You cannot end it otherwise. Because we discriminate anymore. You cannot convince me you don't discriminate anymore. That's all. It's only talk. 然后他说，但是这样子还是在分别。法師就說，對，但是這樣子唯一能夠停止分別的方法。Ông nói là cái bạn mà nói là cái cuối cùng là mình phải tập cái pháp là mình xả bỏ, phải xả bỏ thêm nữa và càng ngày càng xả bỏ thêm nữa. Okay? Pháp là như vậy. Thì cái ông có người khác mà giơ tay nói như vậy vẫn còn phân biệt cái thường. Nói đương nhiên rồi. Cái óc mình đang phân biệt, làm sao mà nói mình không phân biệt được. Vì tưởng tượng thôi chứ. Giống ngày hôm qua ngày pháp thôi là con giác ngộ được rồi, con hiểu được cái lý rồi. Ông thầy nói như vậy con hiểu được, bây giờ con thành Phật rồi. Cái tâm mình đang phân biệt mà sao mình ngừng phân biệt được? Tưởng tượng không à? Cứ ngồi tưởng tượng không à? Ngồi tưởng tượng mình giác ngộ, tưởng tượng mình là hiểu không à? Cái người hiểu là người đang làm. Cái người không hiểu mới nói con hiểu rồi. Cái người hiểu ta âm thầm ta đang im, ta âm thầm ta làm việc, ta đang xả. Người không hiểu mà nó con hiểu rồi, con hiểu rồi. Thầy nói nên con nghe, con thích cái thầy pháp thầy dễ sợ, con thích pháp thầy. Nói thôi chứ không làm gì hết á. Nói ngon dễ sợ, trời con mê cái pháp thầy nó hay dễ sợ.
Sao mà con chưa bao giờ nghe pháp nó hay như vậy hết? Sao mà con học biết bao, đọc bao nhiêu cuốn sách rồi mà con chưa bao giờ thấy nó hay như vậy? Vẫn còn thế, người nói cái giọng nó vẫn là người thầy hay hơn là người khác. Mình nghe mình tủm tỉm mình cười. So you see, the funny thing is I hear this all the time. People tell me, I love your sutras. I think your sutras are wonderful, and I enjoy how wonderful you put things. Whereas, and it makes me smile because well, of course, discreetly. Whereas he's still talking, right? He's still discriminating. He says, I like your Dharma better than the next Dharma master. That's discrimination right there. What do you want me to do? Whereas a person who does not discriminate is doing it. They're choosing to take a loss. Discriminating less every time they take a loss. Mỗi khi mà quý vị mà chọn cái lỗ lã, chọn cái thiệt thòi là quý vị bớt một tí phân biệt. 所以法师就说 Is it clear to you? Every time you take a loss, you're reducing your discrimination. 所以说每次的 I love this. I need to add this to the Pureland, the Chan handbook. Taking a loss. Don't you think? Huh? And no one will buy it, of course. Yeah. 对，法师就说，他说，他常听到很多人在称赞说，我很喜欢你的法，你讲法啊，我很喜欢你的写的这些解释经文的东西。那法师就说，但是呢，他们还是在分别，但是真正没有分别的人其实是已经在做的人，他已经在开始开始认输，开始放下。Because 这样子他才可以。Every time you take a loss, you discriminate less. 因为每次当你在这样子做的时候，你认输的时候，你就分别心就少了一点。Yes. Có phân biệt là không phân biệt vậy. Nếu không có ta sẽ dùng nhiều chữ phân biệt ở trong đó. Vừa hỏi vừa tự trả lời luôn nữa.
mình kêu nó làm thì cái mình bị lỗ hơn là mình làm. Nó sẽ bỏ chạy, nó sẽ giận mình, nó sẽ buồn mình, lỗ hơn nhiều. She has two questions, too complicated. But the question she has, like at home, this happens to a lot of mothers. The daughter who are about Amy's age, and they go home and they eat, and so the mother stands up and does the cooking and cooks and then do the dishes, and the daughter just sit there and do nothing. And so she says that's taking a loss. However, that's why I don't mind doing that. But if I keep on doing that, if I keep on taking a loss like that, and then my daughters don't get the message, they will be spoiled. They don't know how to take care of people and show respect and deference to their parents and take care of their parents. I said, no, you're wrong. You're taking a loss in that case is that you tell your daughters to go do the dishes. That's taking a loss. 所以，他说他的女儿就是跟我差不多年纪，然后就是他说他在家每天就是煮，女儿回家吃饭，然后他就站起来就是做他煮饭，然后招呼他，然后还洗碗。那他就说他可以让他就是，但是他女儿会不懂得怎么样去照顾别人，然后就会宠坏。那法师就说，所以说你的认输的方式是要，叫他去洗碗。You take much bigger loss by offending your daughters. Mình dám làm nó phật lòng là mình lỗ lã hơn nhiều, làm nó vừa lòng. 所以说，在这个情况之下呢，你认输的方法，就是说，你让自己受苦的方法，就是要让你的女儿对你很生气，但是你还是要这么做。Okay, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? So let go is really linked to how to reduce your ego. So the bottom line is, if you can have somehow have the ego, less ego, then you will be able to take more loss, easier to drop. This kind of thing, it's a catch-22. Who's not willing to drop? Who's not willing to let go? The ego. So what do you do when you take a loss? Just shut up, ego. Just be quiet. Okay? I'm not going to listen to you. That's what you're doing. So now the ego has one less channel to manifest. Right? So it's shrinking. Yeah, I said how beautiful the Dharma is. You can't talk your way through it. You have to do it. You get it? 所以法师就说，他的意思就是说，所以你每次就是重点，目的是要减少你的自我。法师就说，那你要怎么做呢？就是每次你的自我发出声音的时候，他不愿意认输的时候，你就是要跟他说停止，我这就是你放下的方法。那你的自我就会有越来越少的机会可以出来讲话。Yeah, and you have to do. You can't talk your way out. 而且呢，就是你要一直是做，你不能只是用讲的，只是在说这个道理。你不能说我只是了解这道理，而是你要真的要这样子做，要这样子的实行它。So in essence, you're telling your ego, just shut up. I'm not listening to you. That's very important to recognize that fact. I'm not listening to you. 基本上就是告诉你的自我说，
闭嘴，我不要再听你在讲什么了。就是你不要听，你不听你的自我在指挥你了。I'm not listening to you. Period. That's it. 我不听啊。我不听你的话。Okay? I'm not listening to you. You can talk all you want. I'm not listening. I do exactly opposite what you're telling me. That means I'm not listening to you. Cái muốn xả thì mình phải cái pháp xả nó làm bớt cái ngã bằng cách nào? Hỏi ngược lại. Ai không muốn xả? Ai không chịu xả này? Ai không muốn xả? Ngộ không muốn xả. Ngộ không muốn xả này. Tôi không chịu xả. Ai nữa bây giờ? Cái ngã nó không chịu xả, nó không chịu bỏ, nó không chịu thua. It's the ego who refuses to take a loss. So all you doing is that I'm taking a loss. I'm not listening to you. Thành ra ngã mình nó nói tôi không chịu thua, tôi không muốn thua. Mình nó ngược lại, mình nói tôi không cần biết ông nói gì nói. Ok, tôi nhất định chọn cái chịu thiệt thôi. Nói cái khác là tôi không nghe lời ông nữa. Thì mỗi lần quý vị không nghe lời như vậy, một lần cái thằng ngã mình nó thiếu một cái phương pháp để nó theo ý của nó. Mỗi lần mình chặt nó thêm cái, càng ngày ngã nó càng hẹp. Hết đường nó lộ ra được, hết đường nó có thể tung hoành. Cái pháp nó giản dị như vậy đó. Mình chỉ chặt nó thôi. Nó nói mình không nghe. Thôi, cái này lộ quá, nó không cần biết. Tôi chọn cái lộ cái đó. Because the ego, let me tell you, the ego, your ego, which says, I do not like this. This is not advantageous to me. Ngã mình nó nói á, nghe, nhận diện ngã vậy đó này. Cái này nó không có lợi cho tôi. Mà nó ngược lại nó không cần biết. Vì nó không lợi cho tôi, cho ông, tôi mới làm. So your retort is that because it's not advantageous to you, that's why I'm doing this. That's how you're shrinking your ego. 还是就是说，因为你的自我会就是会直接的告诉你说，我不要做这件事情，我不喜欢它，因为你不喜欢它的原因是因为它对你没有好处，所以你的方法来对付它，就是说，就是因为它对我没有好处，所以我才要做它。Any questions? Ai thắc mắc về chuyện này không? Cái pháp nó chịu thiệt thòi nó tuyệt vời như vậy. This is how wonderful taking a lost dharma is. Bởi vậy 3 tháng thầy mới đi một lần thôi. Đúng rồi.
She's very interesting talking about letting go. She says she observes in Vietnam there is a lot of people who live the home life, and especially women she observed. And she says some of them would very easy for them to live the home life, and then they suffer too much. They don't get they get into trouble, and they don't like a lot of things they found out, so they went back to lay life. Or a lot of people have a really hard time cultivating. So and all that this lady realizes that it's very difficult. It's not that easy to live the home life. It is extremely difficult. Okay. Why? Tại sao như vậy? 他说他有观察尤其在越南很多女人都出家，她们出家的时候非常容易出家，但是后来就受了很多苦，然后就觉得不是那么容易，后来就还俗了。那法师就说是出家是非常的困难的，为什么？ Tại sao? Tại sao nó khó như vậy? Paraphrasing what she just said. Tôi nói giảng cùng trong cái tinh thần đó luôn, để tôi giảng cái vị một cách khác. Cái quan trọng là quý vị tự hỏi xuất gia làm cái gì, mục tiêu của vị xuất gia làm cái gì. Mấy sư cô mà cái cô nhập lạc mà kể chuyện đó, mấy cái người đó họ xuất gia tại họ chán, chứ không phải là họ không có lý tưởng. Họ xuất gia cho họ, chứ không phải cho cái lý tưởng. My paraphrasing the answer is that in these cases, these people who failed is because to me it seems like I would ask these people, I said, why do you want to live the home life? What is your purpose? Okay. It seems like these people left the home life because they're trying to avoid something. They're trying to run away from something instead of trying to work towards something, towards an ideal. And that's a big difference between the two approaches, clearly. Okay? You're running away from something, you detest something, therefore you distance yourself from that, versus you're trying to go towards an ideal. 法师就说，他觉得会有这种状况，是因为这就是说，有些人他觉得这些人的出家是为了逃避一些事情，那而不是说为了要对这个就是不是因为他有理想要出家，是他本来就是为了躲避一些事情才出家的，所以就遇到困难的时候就非常难继续下去。So what happens is they join the ranks of the left home people, and they find out that, boy, they distance themselves something unpleasant and found something else
equally unpleasant, so it's not worth it. Tại nên cái người đó họ vào đó họ từ bỏ cái mà họ chê ghét, rồi vào khám phá có một cái khác. Cuộc đời người xuất gia nó cũng đáng cũng rất dễ ghét, rất chán chường, dễ sợ lắm. Thành ra họ nói tại sao cái chỗ này cũng chán chường, cũng là dễ ghét, đâu có gì hay ho đâu. Họ bỏ cuộc. Tại vào suốt đời họ chỉ bỏ chạy thôi, chứ họ không có cái lý tưởng gì hết đó. So these people are wrong. All they do is they're running away from something. They run away from their existence, the current existence. They go into the left home people's world, and then they find out this world here has its own headaches, has its own complications, its own ugliness. Okay, it's not worth it. Therefore, they run away from the world as well. That's all they're doing. They're running away from something instead of working towards an ideal. The premise is wrong. 法师就说，所以说，当他们这样做的时候，他们就是他们的逃避他们日常生活的苦，就等到他们加入了出家人的行列之后，他们又发现说，原来也是有他的问题所在，也是有他的苦，那也是有他的问题，那所以他们又还俗，因为他们又逃避那个世界。I submit to you, the reason you leave home life is because, according on slide 406 here, we're still discussing the same slide for an hour and a half so far. The first 3 lines. Cái này tôi đề nghị quý vị là mình đang vẫn cái lý do của cái người ta muốn xuất gia là mình đang về trong cái phạm vi của cái tấm ngày 406 này. Ngày hôm nay mình mới giảng 3 cái câu đầu tiên thôi. Trong 1 tiếng đồng hồ rồi giảng chưa xong nữa. Okay. Lý tưởng quý vị xuất gia là tại vì cái muốn đoạn, cái kiến và tư hòa. Đó là lý tưởng, một phần của lý tưởng mình. I'm telling you that one of the ideals of left home people is that you lead the home life because there's a dharma to help you more effectively end your view and thought delusions. 所以法师就讲回来说，就如同我们这个上面所讲的，你会出家的目的是因为那边出家了以后有一个法门可以帮助你了你的这个见惑以及思惑。It's not about running away from your responsibilities. Không phải xuất gia để mà trốn tránh trách nhiệm. 不是要逃避你现在身上的这个责任。Let me ask you, if you feel you must fulfill your responsibilities in utter confusion, or would you rather fulfill your responsibilities when you're wiser? Tôi hỏi quý vị muốn làm tròn trách nhiệm bổn phận của mình trong lúc mình đang mê hoặc, đang hồ đồ, hoặc quý vị muốn làm tròn trách nhiệm của mình khi mà mình có sáng suốt hơn, có trí huệ hơn. You decide for yourself. 所以我问你们，如果你们觉得你有责任要尽，那你愿意是在很迷惑的状态下尽你的责任呢，还是在你比较有智慧的状况下做这件事情？ Is it clear so far? Nghe rõ ràng không? There's an ideal here. Có một cái lý tưởng ở đây nè. Once you understand the goal, this is what left home people are confused about. Đây là cái người xuất gia, người ta hiểu lầm rất là nhiều chuyện này. Thành ra cái chùa như cái hệ thống như mình phải lọc cái đó cho nó rõ ràng, nói cho rõ ràng. Tại xuất gia làm cái gì? Ở nhà tại gia xuất gia làm cái gì? Vì đâu có tin lý tưởng xuất gia làm cái gì? In our world, if you ask me to live a home life, I look at you and say, why do you want to live a home life? You should stay home. Because your actions tell me that you really have no ideals at all. You shouldn't be living a home life. Nếu không có lý tưởng, đừng xuất gia làm gì. Would. Okay? Or you can live a home life with someone else. I'm not stopping you. Hoặc là quý vị có thể xuất gia với chỗ khác, chứ tôi không cản quý vị đó. Okay. So you must have an understanding what is your idea, what is your goal, first of all. Okay?
所以法师就说，你们一定要了解你们的目标是什么。就是说，比如说，像你们如果有人问我说，跟我说我要出家，我看你的行为呢，就说你应该待在家里，因为你表现出来的是你并没有同样这样的目标。So if you understand there's a goal that's consistent with the home left home people's dharma, then you should be living a home life. Nói cách khác, nếu quý vị đồng ý với cái lý tưởng của người xuất gia thì quý vị nên xuất gia. Okay? Once you set a goal properly, then clearly you must find a dharma to get there. Một khi quý vị rõ ràng, cái tâm quý vị rõ ràng như vậy rồi là tôi muốn có cái lý tưởng, tôi muốn cái bước đầu tiên là tôi muốn đoạn cái tư hoặc và kiến hoặc của tôi rồi, thì đương nhiên rõ ràng là quý vị phải tìm một cái pháp để mà tới đó chứ, tìm đường mà tới đó chứ, đâu phải nói là tôi xuất gia không đâu có dại dữ thế. 法师就说，所以你要了解，当你要了解这个目标，这个出家的目标。那如果你也有同样的目标的话，那你也有同样的目标的话，你就愿意你就必须要找到一个法门去达到你的目标。那你这样子再出家才是正确的。phải không cô Hiền Nhã? Có đồng ý không? Đúng rồi. Nếu cô phải hiểu nè, cái người mà chưa thấy được cái lý tưởng nữa, ta tự mình không được. Hiểu chưa? Khi nào ta thấy lý tưởng nó ta mới tự mình được. Đồng ý không? Chứ con người ta chỉ có ta chỉ rút cho tới, chỉ qua trả lại thôi, phí thời giờ của mình. Hiểu chưa? Thành mình khó tính, mình cứ chọn kẹn tròn dễ sợ lắm. Chứ đâu có dễ mà. Bởi cái ông tôi thầy sa mạc, ông hiểu cho nó đó. Ông phải nói tôi phải cần nhận người vào. Xin lỗi, không nhận đâu. Đàng hoàng tôi mới nhận, đúng cái lý tưởng tôi mới nhận. Nhận làm cái gì? Dài á. Nhận sẽ bỏ. Vô vui ăn ở sung sướng, bữa nào mà hết cực khổ là bỏ mình đi. Nhưng làm cái gì? Hiểu chưa? Thằng cô cứ nói thầy không chịu dừng cái tăng đoàn. Nhưng nó nói với tôi cái bác sĩ đồ cô dừng làm cái gì? Trước sau hằng bọn đi hết. Dài không? I'm not sure I should translate this into English. Maybe I won't. So Venerable Hiền Nhã says, it's not as easy as it sounds. It's right there in front of your eyes. You can't even recognize it because I feel that they don't have enough blessings. I say, yeah, you're right. Let me tell you. Unless they see the ideals, they will quit. They quit because they don't believe in ideals. It's very clear. Okay, so that's why this nun here keeps on telling me, Master, how come you're not trying to build, make your accept more, build your temple and have more left home people? I say, why? What bother? Why bother? If I accept more people, left home people into the temple, eventually they leave to themselves because they have no ideals. What for? I'd be wasting my time and resources. 法师就说，西亚法师就说，他说听起来是这样，但事实上他是觉得说这些人的福报不够。那法师就说，对，他就说，因为他们就是看不到那个理想，最终的理想是什么？他们不相信他，所以他们没有办法坚持下去，所以最后他们就会放弃这样子。
So we're talking to recapitulate. Nó nhắc lại cái gì? So we talk about this is an ideal. Okay? The leftfold people's lifestyle is about an ideal kind of pursuit. Nói cách khác nhắc lại cái gì? Nói tóm lại cái gì? Là thứ nhất á, cái đời người xuất gia có một cái lý tưởng thôi á, chứ không phải chuyện hời hợt đâu. It's not a casual thing at all. We're pursuing an ideal here. Okay. Number two, you believe in that ideal, then you should have if you believe in that goal, then you should have a way to get there, a dharma to get there. Okay. Rồi nếu quý vị mà tin vào cái lý tưởng đó, thì quý vị phải tìm cái pháp mà có thể giúp quý vị tới cái chỗ đó được. Okay? 所以法师就说，就是出家人呢，他们第一点就是他们是在追求得到一个理想，达到一个他们的自己的理想。那当你有这个理想的时候，你就是需要一个法门来帮助你能够达到那边。Any questions so far? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Không. Pháp nó khác nhau. Pháp tại gia, pháp người xuất gia nó khác nhau. Question is, can I learn that left-form people's dharma if I'm a lay person? I say, no, you can't. The left-form person has it's a special dharma that Buddha taught. 他的问题是说，如果我可以学出家人的法门，如果我是居士嘛？法师说不行，因为那是一个特别的佛教出家人的法门。And number three is that if there's a dharma, then you have to make sure you choose a proper teacher who can teach you that particular dharma and help you accomplish a particular dharma. Cái phần thứ ba là quý vị một khi quý vị tin có cái lý tưởng, quý vị tin có cái pháp có thể tới đó, tìm cái pháp thì mới được tới đó được, thì cái pháp đó phải được có một cái người thầy dạy để quý vị giúp người thầy đó dạy quý vị cái pháp đó và giúp quý vị đạt tới cái chỗ đó. 所以最后呢，就是说，当你要学这个法门的时候，你要知道说你要找到正确的老师，好，就是来帮助你。Okay, any questions? Ai có thắc mắc gì không? All right. Yeah. So anyway, I could talk more, but I see people are losing interest because I don't want to be a left-form person. Of course not. It's too difficult for you. Tôi sẽ ngừng lại để không muốn nói thêm nữa, tại nói nhiều quá, bắt đầu có nhiều người ta bắt đầu buồn ngủ rồi. Tại sao vậy? Tại họ nói là cái pháp người xuất gia nó khó quá đi, thôi không muốn nghe nữa đâu. Đương nhiên là khó, dễ sợ lắm. Nói chi, cái vị đâu có chịu nổi đâu. Anyway, we continue another time. So these people, when they are able to get into the phenomenon recitation, then at that state they're no longer confused by view and thought delusions, and therefore they're reborn in the first two kinds of Purelands. 所以说，这些人呢，当你念佛呢，你可以视持，达到这个视持的境界的时候呢，你就可以往生，就可以了他们的这个见惑及思惑，那你就可以往生同居及方便两种极乐世界。Trở về lại cái tấm 406 này là mình khi mà quý vị mà có thể đắc được cái sự trì của niệm Phật đó, thì quý vị sẽ đoạn được cái kiến và tư hoặc. Và nhờ như vậy, khi quý vị vãng sanh đó, và tây phương cực lạc, quý vị sẽ vãng sanh vào hai cái loại tịnh độ, hoặc là đồng cư tịnh độ, hoặc là phương tiện tịnh độ. Ok, nghĩa là sao? Nghĩa là vì quý vị có thể sinh vào cái tây phương cực lạc, nó có 4 cái loại tịnh độ luôn. Loại đầu tiên đồng cư tịnh độ có nghĩa là người phàm phu và người A La Hán đều có thể sống với nhau, tam quả A La Hán. Còn cái loại tịnh độ thứ nhì là phương tiện tịnh độ, thì trong cái quả tịnh độ đó chỉ có những ngài A La Hán với các ngài Bích Chi Phật thôi mới được sinh vào đó, cái trình độ tới đó mới được sinh vào đó. Ok, thì khi mà quý vị mà
đắc được cái sự trì của niệm Phật đó, thì quý vị có thể được sinh vào một trong hai cõi này. So, because you attain, realize the phenomenon of recitation, and thereby you're not confused by thought and view delusions. Therefore, you're able to be born in two kinds of Pure Land. Number one is the ordinary and sages cohabiting together Pure Land, in the Western Bliss Pure Land. And the second kind is the Pure Land of experience. Okay, also another section of the Western Bliss Pure Land. 所以说，因为当你可以知道说你的见惑以及思惑你都知道他们是迷惑的时候，所以你就可以往生这个同居两种同居极方便的极乐世界。Any question? Ai thắc mắc gì không nhỉ? Question, she says, to be able to end your view delusions and your thought delusions is an extremely difficult thing to do. Why is it I only get to be born to the sages, ordinary folks and sages cohabiting Pure Land? Someone is still discriminating. Nhưng có người nào vẫn cái tóc áo vẫn phân biệt như thường. 他的问题是说，能够除这个见惑及思惑是非常难的事情。那为什么他们只能往生到同居极方便的极乐世界呢？那法师就说，听起来好像有人是在分别。Don't you think? Hình như có người có phân biệt phải không? Huh? Not obvious to you? Not clear to you? Huh? I thought I'm better than that. I deserve better than that. She doesn't deserve it. I deserve it. I'm much better than her. Cứ nghĩ là mình xứng đáng hơn, phải không? Cái người kia không xứng đáng đâu, tôi mới là xứng đáng nè. Yeah? Yeah? So why? Tại sao vậy? I don't know. I'm not Amitabha Buddha. Tôi đâu phải Phật A Di Đà đâu mà hỏi tôi mấy cái chuyện đó. Khổ dễ sợ. Cái gì cũng phải dạy hết. I have to tell you everything, don't I? God, you can't figure things out for yourself. Nó rõ ràng như vậy mà không suy nghĩ ra được nữa. It's so clear. Thank you. It's so clear and you can't figure it out for yourself. And yet I have to explain everything. The fact of the matter is view and thought delusions have many different categories. Sự thật cái tư hoặc cái kiến hoặc có nhiều loại lắm. 还是说你的这个见惑及思惑呢，有不同的层次，种，有不同种，对 ，different kinds. Bởi vậy lúc mà ta nói mấy vì mà tổ sư ta giảng mấy cái này, ta giảng lất coi thử mấy đứa mà nó gian đó, rồi nó ô cái này dễ đấy, mà dễ lắm, cứ điên đoàn kiến hoặc tư hoặc thôi, thành Phật đó. Giác ngộ được ngay, nói tầm bậy. This is why the patriarchs and the bodhisattvas, when they explain these things, they only gloss over these things to see the charlatans. He says, it's so easy. You just end the view and thought delusions and you become a Buddha. It's that easy. Just drop it. Just drop it. Drop it. That's it. That's what people do. Cái kiến hoặc cái tư hoặc á, nó có nhiều cái loại, có những cái loại thấp á, loại thô á, thì quý vị đoạn nó thì vẫn còn kẹt như thường, vẫn kẹt trong thêm quý vị vẫn mới đạt tới tam quả thôi.
Hai cái vị chỉ xứng đáng được vào cái phàm phu với thánh nhân đồng cư tịnh độ thôi. Cái đồng cư tịnh độ đó nó chỉ cho những cái người mà tới được tam quả A La Hán trở xuống, cho tới phàm phu luôn. So what happens is that the view and thought delusions have different types, and when you cultivate, you reach the third stage arhat. You're able to end some view and thought delusions. Okay, you eliminate the thought and view delusions. Because of that, you're able to be born into the ordinary and the common and sagely cohabiting Pure Land. Because that's all you deserve, to be born. Whereas if you're able to end all the view and thought delusions, then you will reach a fourth stage arhat and a pratyeka Buddha, and therefore you'll be born in the Pure Land of experience. Ngược lại, nếu như quý vị tu mà có thể tiếp tục tu để mà đoạn cái tư hoặc và kiến hoặc, thì tiếp tục đoạn nữa thì quý vị sẽ đắc được cái tứ quả A La Hán hoặc là Bích Chi Phật. Thì lúc đó đã đoạn hết rồi. Thì lúc đó quý vị mới có quyền, mới có được cái quyền để mà sinh vào cái cõi phương tiện tịnh độ. Tứ quả với Bích Chi Phật mới được sinh, còn mấy người thấp dưới là phải ở bên kia. Tụi nó còn ô uế quá, không được tới cái chỗ thanh tịnh như vậy. Okay. So you go ahead. 法师就说，因为这个见惑及思惑呢有不同的种，所以当你到这个第三果阿罗汉的时候，那你了的那种见惑跟思惑呢，就可以让你往生到这个同居的这个极乐世界。那当你证到第四果的时候，所以是比较就可以让你比较多，就是可以让你往生那个方便的极乐世界。Any questions? Ai thắc mắc gì khác nữa không? Yeah. She says, I read in the sutras that Shakyamuni Buddha says that the Sa world is also a ordinary, a common and sagely cohabiting land. Is it the same kind as the common and sagely cohabiting together Pure Land of the Western Bliss Pure Land? Clearly they're not the same. Okay? Phan sanh thống聚净土。方胜同居净土以及 That's at the Western Bliss Pure Land. 对，在极乐世界。And here in the Sahara world, 娑婆世界, is also Shakyamuni Buddha says this is also a land where the common, the ordinary people, 凡夫跟圣人是同居的。他就说在娑婆世界也是这个凡夫跟圣人同居的，所以他说有什么不同？对。So my answer is that they're not the same. Clearly they're not the same. 答案就是他们当然有所不同。The biggest thing that's not the same is that this land here is impure. The other one is pure. 就是不同于我们这个世界是不净的，那边是净的。Okay, ở cái xứ này đó nó không giống ở chỗ, tại vì cái xứ này nó bất tịnh, cái xứ bên kia nó tịnh. Mặc dầu nó cũng phàm thánh đồng tu đồng cư, đều cái bên mình á, bên cõi Ta Bà này mình nhiều cái bất tịnh, còn bên kia nó hoàn toàn không có gì tịnh, không có gì bất tịnh hết, nó toàn là tịnh. Nó khác biệt nhau lớn lắm. Okay.
Kinh Kim Cang đó. Có tướng chứ, có tướng như thế. Cái tướng còn lâu nữa mới hết. Okay. Có hình tướng đâu có nghĩa là nó không có thanh tịnh đâu. Cái tướng chỉ là cái tướng thôi. Cái thanh tịnh tại nó không thanh tịnh tại nó có tham sân si gì đâu. Còn có tướng mà không tham sân si, chẳng như cái này nó có cái này thôi, mình không cần tham, còn sân, còn si, cái đó là thanh tịnh rồi, là tâm mình thanh tịnh rồi. Có không có nó đâu có nhầm gì đâu. Cái là chỉ là cái tướng thôi, nó có ở ngoài thôi. Tại vì mình bị mê muội, mình mới tham nó, mình mới giận nó, mình mới ngu si đối với nó. Nếu mình có ba cái đó thì cái tướng không tướng nó cũng mình vẫn thanh tịnh vậy thôi. Hiểu không? Có chứ, có hình tướng chứ. Thì trong có bốn cái loại tịnh độ đó. Thì cái loại tịnh độ mà hai cái loại tịnh độ đầu tiên đó, nó có hình tướng. Okay. She says from a Dharma talk, someone says that whatever that has marks is false and will disintegrate, and therefore she wonders about the Pure Land, the Western Bliss Pure Land, where the common and the sagely people cohabit. Do they have marks? So of course they do. Says then how can you call it pure? Because if they're marks, then they're false. So how can they be pure? So purity has nothing to do with marks. Purity means there's absence of greed, hatred, and stupidity. That's why it's called pure. Okay? In the Pure Land, the Western Bliss Pure Land, it is like, for example, the ground is made of gold. Why is that? Because even if it's made of gold, no one is even greedy to pick it up and try to sell it. Okay? There's no greed whatsoever. It's also pure because someone yells at you and you don't get angry, regardless. There's a mark of yelling, and yet you don't get angry because you have the absence of anger altogether. Okay? And you don't do stupid things. All right, we're not going to comment about stupid things. So that's why you have the marks. But if you have all these things, if you still have the marks and you're free from greed, you see the gold, the ground made of gold in a Western Bliss Pure Land, you don't strike up a greedy thought or trying to pick it up and trying to get rich of it. Okay? And you don't get upset and you don't become stupid. So even though you have all these marks of gold, all these marks of palaces, okay, all these marks of music, and you're not greedy for the music, it's still pure. The presence of mark does not preclude purity. You're impure because you are not free from greed, hatred, and stupidity yet. That's all. 所以他的问题就是说，在极乐世界那个同居更方便来说，极乐世界里面的人是不是还有这个相？法师就说有，他就说那如果有相的话，怎么还叫净土？
进度呢？那法师就说，这个静跟相是没有关系的。静的意思是说你没有贪嗔痴，所以比如说那个地方呢，它的地是黄金地。那为什么是黄金地？因为人看到了黄金不会起贪念，那所以也不会想要去把它拿起来或者是怎么样。那在那边的人，如果有人对你生气呢，他也不会起嗔念，或者是也就是所以说才是净土。Okay, any question? Ai thắc mắc gì không? Okay. And when you when you reach into attain the nominal recitation, khi quý vị tới lý trì đó, you're not confused by the two extremes of permanence or nihilism. Nên quý vị sẽ không bị cái cực đoan nó làm quý vị mê muội, vì không tin vào thường và không tin vào đoạn. Thường có nghĩa là nó không bao giờ đổi hết đó. Mình làm con chó, mình suốt đời kiếp mình sẽ làm con chó. Đoạn có nghĩa là một khi mà mình chết rồi, tất cả đều trở về các bụi thôi. Okay, gọi là đoạn. Nó biến mất hết. Thành nó có nghĩa là cái đoạn có nghĩa là nói họ chủ trương là vì nó trở về các bụi thì mình không cần làm gì hết. Không cần cái lo cái luật nhân quả, không cần sợ về cái luật nhân quả. 所以你如果到这个理持的境界呢，你不会被这个not confused by two extremes， 你不会两边被两边对一边就是长，一边就是短。长就是你相信是什么都是一样的，不会改变的。and 短是你一切都会变成会变成会坏的。Okay? And therefore you don't need to worry about the law of cause and effect. Whatever you do doesn't matter right now. Okay? Because when you die, you return to dust. You return to emptiness. So there's no consequences in your actions. 所以那个段的意思就是说，你相信说，你死了以后你就是没有了，所以你不需要担心因果关系。Okay. Any other question? And this is the two extremes. You're not confused by these two extremes when you recite the Buddha's name. Okay, you don't strike up thoughts about permanence or about nihilism. Thành lúc quý vị niệm Phật mình đặt tới cái lý trì trạng thái rồi, cái cảnh giới rồi. Lúc niệm Phật như vậy, cái tâm quý vị không khởi những cái tư tưởng, sẽ không còn khởi những cái tư tưởng mà nó về đoạn hoặc nó về thường. Okay? Furthermore, you can then and then you can continue to recite the Buddha's name until you see your original nature, the original Buddha nature. 而且呢，你继续下去呢，你继续念下去呢，你就会看到你的本身的佛性。Cái vị cứ khi mà tới cái trình độ này, cái vị tiếp tục niệm Phật cho đến cái trình độ mà cái tâm mình bắt đầu thấy được cái Phật tánh, cái Phật tánh mình đã có sẵn rồi, mình thấy được cái Phật tánh của mình. Okay. Thì lúc đó mới gọi là lý trì. Then it's called nominal recitation. 那个时候呢，就是你达到理持了。At that point in time, if you reach that level, khi quý vị đắc được cái trình độ đó rồi,
thì quý vị sẽ được sanh, vãng sanh vào cõi tây phương cực lạc, và cái cõi thực báo cực lạc, hoặc là tịnh độ, hoặc là tịch quang thường chiếu tịnh độ là của Phật. And that way you'll be born to the upper kind, the upper two kinds of Purelands. The Pureland of actual rewards, or the bright, eternally still Pureland of the Buddhas. 所以那个时候呢，你就可以往生到往生实报以及极光两种极乐世界。Okay? Any questions? This is why the distinction of your recitation skills. Your recitation skills affects your grade. Nói cách khác là cái công phu niệm Phật quý vị nó ảnh hưởng tới cái phẩm vị mà quý vị có thể sinh vãng khi mà sinh vào, khi mà phẩm vị quý vị sẽ được khi mà vãng sinh. Okay? 所以就是讲你的这个两种念佛的这个功夫。Right? So right now, it matters. It's important for you to learn to increase your recitation, Buddha recitation, Kung Fu, because it affects your rebirth rate. Nói cách khác, ngày hôm nay, quý vị còn cơ hội mà niệm Phật á, thì cố gắng niệm Phật cho giỏi, để càng ngày niệm càng giỏi, công phu càng cao, thì lúc sau này cái vãng sanh phẩm vị của mình càng ngày nó càng cao. Cho mình không phí thì giờ. Đừng có nghĩ là tôi chỉ niệm Phật thôi, tôi chỉ kiếm cái vãng sanh, không có đâu. Cái pháp vãng sanh nó có nhiều cái giai đoạn khác nhau, có những cái tầng lớp khác nhau lắm. Okay. Go ahead and translate. They have another question in Vietnamese. This woman has a lot of questions. No, the translation that is important for you to understand. You have to continue, pay attention to improving your recitation skills to affect your rebirth rate. That's very important because people are confused. They think that it doesn't matter. I just recite the Buddha's name and obtain rebirth. No, it's not such a thing. 所以法师就说，你这个念佛的这个功夫非常重要，而且当你就算达到誓词呢，你要继续持续下去。那因为它跟你这个往生的品呢是有直接关联的。Our Pureland Dharma we're promoting is that we promote that you need to work on improving your recitation skills. Do not settle for just rebirth. Cái pháp mà vãng sanh chúng ta đang dạy đây, đang truyền bá đây là cái pháp mà chúng tôi chủ trương rằng chúng ta phải nên đạt cái công phu cao trong cái công phu niệm Phật. Tại nó ảnh hưởng cái việc tu hành bên kia. Chứ đừng có nghĩ là mình chỉ lo vãng sanh không đủ đâu, mình phải tiến bộ trong cái việc niệm Phật. Cái pháp người ta nói là ta chỉ niệm Phật thôi, không có, mình nói là mình phải tiến bộ trong cái niệm Phật, nó khác nhau chứ chỉ chừng đó thôi mà ta không để ý đâu. The difference is that the other people, the current Pureland people right now, they say I recite the Buddha's name, I obtain rebirth. The adjustment I'm trying to introduce in the Pureland Dharma, the way it's practiced right now, I said, yes, you should recite the Buddha's name, but it's important for you to concentrate on improving your Buddha recitation Kung Fu, because it affects your future life. You have to keep those things in perspective. 所以法师就说，那个念佛的功夫很重要，因为不光只是念而已，因为这个念呢，可以帮助你往生，帮助你之后的生活。Any questions? Okay, and then I answer this lady's question. Có ai có thắc mắc cái phần nữa không? Nếu không thì tôi mới giảng cái phần kia. Trả lời cái cô Di Lặc này. Any other questions so far? Okay, is it clear, right? You have to keep on. You have to try to improve your recitation Kung Fu. Don't waste your time.
Nói cách khác, quý vị đừng có phí thì giờ của mình niệm Phật, mình cố gắng mình niệm Phật để mình công phu mình càng ngày mình niệm càng hay, để mình càng ngày mình được cái phẩm vị mình càng ngày nó càng cao. Đâu có phí thì giờ mình được. Mình còn cái thân này mình biết tu để mà bên kia sau khi mình qua kia mình sướng hơn. Và bên nó càng cao bên kia mình càng sướng hơn. Okay? All right. The question she has is that some masters tell her that she should recite the Buddha's name loudly because that's more meritorious. Some others say you should recite silently because it's more recite the Buddha's name silently is more meritorious. Which one is the proper advice? Danny, what's the proper advice? Were you listening? What's the proper advice? 所以他的问题是说，有些师父是讲说你要大声念佛，这样比较有功德；有些说你是要默念比较有功德。那请问到底是哪一个比较有功德 And what's his answer? 他的答案是说，你能够，只要你能够比较专注的，那就是对的方法，能让你比较专注的那一个方法。Có người ông này ông trả lời nói là mình bất cứ phương pháp nào mà giúp mình chú tâm á, thì nó tốt hơn. What do you think? 那你们觉得呢 Yes? No? Yes? Just loud enough you can hear. Ông nào nói là mình nói vừa đủ để mình vừa đủ nghe thôi. Nó đủ ồn, đủ to để mình vừa đủ tưởng, đủ nghe thôi. Yes? Được. Cần biết nó mặc niệm hoặc là niệm ra phát ra tiếng nó không quan trọng là mình trúng mình niệm không được có tư tưởng nào hết á thì nó được hơn. Okay. Go ahead and translate. Maybe Ru Jing has her own ideas. 他说，他一个人是说，只要念到大声到你自己可以听到就可以了。另外一个就是说，不要只要没有杂念的念就可以了。What do you think? What about the rest of you? Yes. Lan's husband has a small problem. He's been reciting the Buddha's name in Vietnamese. Now he goes here and we recite in Chinese. He has a hard time with that. So he switched when he does it in Chinese. He says he couldn't concentrate. But when he switched back to Vietnamese, he could concentrate very well. 他说他的老公有一个问题，就是他一直都是用粤文在念佛的，然后他到这边念阿弥陀佛，我们是念中文的，所以他发现说他念中文他没办法集中精神，但是他念粤文的他可以。Let me ask you, 你hỏi cái vị cái này nè. Those you who come here onto the temple on Saturday afternoon. Last year, every Saturday afternoon, we have our neighbors turn on the mariachi music very loudly.
Cách đây năm ngoái á, thì có mấy ông giảng viên đó, chiều họ mở cái party ra, họ uống bia uống rượu rồi mời bạn bè tới ăn nhậu. Thì họ mở cái nhạc mấy thơ cơ của họ nó ồn dễ sợ. Mình ngồi mình đang giảng kinh, bên kia họ bật cái nhạc mình nghe, mình giảng kinh không được nữa. So it's not uncommon. Every now and then they would turn the music on so loudly like we couldn't even speak Dharma here, right? So we had to close the doors and everything else, right? Nó ồn quá thành mình phải đóng cửa lại, đóng cửa sổ, đóng cửa lại để mình mới có thể nghe được. We have to close all the windows and the doors, all the doors, so that we can at least we can hear ourselves, right? 所以法师说，我问你们这些礼拜六下午来听课的人，他说我们的那个邻居呢，每次到礼拜六下午就会把音乐开得很大声。Do you see where I'm going? Quý vị thấy tôi đang dọn đường nói gì không? Bây giờ quý vị đang niệm Phật. You don't see where I'm going. Let me give you a few more hints. Bây giờ vẫn chưa thấy, để thầy cho thêm một vài cái chi tiết nữa để quý vị hiểu. Bây giờ quý vị đang niệm Phật. Giờ người láng giềng bật cái nhạc mariachi để nó ồn, mình nghe cái hồng danh, cái nhạc nó vào lỗ tai mình hỏi. Okay. So you recite the Buddha's name, and your neighbor turns on the music, the mariachi music, and all you can hear in your ears, in your brains, is mariachi music. What are you going to do? 所以法师说，当你的邻居音乐开得很大声，那你只听到你邻居的音乐的时候，那你要怎么办？ Thì Di Lặc nghe tôi phải hiểu ý tôi chưa? Bây giờ ông thầy ông nói như vậy, bây giờ hỏi ngược lại ông thầy, bây giờ con đang niệm Phật vậy, mà láng giềng con nó bật nhạc lên, mà bây giờ nó nhạc nó ồn quá, con làm gì bây giờ? Con niệm to hay là niệm nhỏ? Đóng cửa lại, xong niệm to lên chứ gì, đúng không? Quả Ngân có cách phương pháp khác nữa. Sai con có bắn kia một cú. Điều cái này nghe con Ngân nghe không rõ, nó ồn quá này, vì con chó nó sủa, bây giờ tôi nói còn Ngân nghe không được, làm sao bây giờ? Đừng phát cáu thôi được. Đúng, cái đó đúng. Giờ cái thực tế nó như vậy nè, là cái phương pháp niệm Phật nó không có cứng cắn như vậy đâu. Mình phải mình phải uyển chuyển. Lúc mình cần gì mình làm cái đấy để mình chú tâm được thôi. Như người ta nói đó, là cái quan trọng mình niệm Phật để mình tập cái chú tâm của mình vào cái niệm Phật. Thì mình dùng bất cứ phương tiện nào để giúp được cái chú tâm đó. Hiểu chưa? Thành ra tại sao hai ông thầy nó còn phân biệt, tôi là phải niệm cho nó to thôi, chứ còn nhỏ là không có công đức gì hết. Tôi phải niệm nhỏ thôi, tại vì to nó không có công đức hết. Người ta đang vẫn phân biệt giữa to và nhỏ. Có người nói vừa đủ nghe, cũng đang còn phân biệt nữa. Thấy dễ sợ không? Tưởng mình hiểu pháp. Thấy dễ sợ không? Thấy sự dễ sợ. Cứ mình tưởng là mình hiểu cái pháp rồi, trật mà không được. Hả? Mình phải uyển chuyển chứ. Niệm Phật là niệm Phật thôi. Phật đâu có phân biệt là mình niệm nhỏ niệm lớn, đối với Phật nó đâu quan trọng đâu. Mình ăn thua mình chú tâm được thôi, mình niệm Phật được thôi, mà không bị phiền não thôi, đúng không? Nó làm gì làm mình không bị phiền não thôi, mình chỉ chú tâm niệm Phật thôi. Thì như vậy ăn nhầm nó nhỏ to là nhỏ, nó ăn nhầm gì đâu. Ăn nhầm nó là diệt hay là tàu đâu. Có vẫn người phân biệt diệt cái tàu. Cái đó vẫn chưa tới được sự trì luôn nữa. Okay, let me explain English for you. This is the important part. All I'm trying to tell you is that why does it matter what you recite loud or silently?
Okay? Because the monk who says the objective is to reside with a single mind, unconfused. Right? So what do you care how you're going to do it? If you're going to do it silently, good for you. You do it loudly, even good, better for you. What do I care? All the Buddha cares is that he said, you recite one mind unconfused. That's what matters to the Buddha. He didn't say, quietly or loudly. No, no, in the sutra. Trong sách đó, trong kinh không bao giờ kinh A Di Đà, không có kinh nào nói là quý vị phải niệm tụng cho nó to hoặc tụng cho nó nhỏ hết. Không có cái kiểu nào nói như vậy hết á. Must be the French. Yeah, blame on the French people. Go ahead, translate. 所以法师就说，佛就是说，他最主要着重的就是要一心不乱，所以他并不在乎说你是要大声念还是小声念还是默念，重点就是一心不乱。Okay, so it sounds to me like these two monks, one is discriminating against silent recitation, the other is discriminating against loud recitation. These guys have not even reached phenomenal recitation yet. They're still teaching you how to recite the Buddha's name. Hai cái vị sư này đó, mà thầy của cô nhập lạc đó đó. Không phải. bây giờ là từ thầy ngay lập tức. So I said these two teachers of the ruler there. Yeah, that's her name, ruler. Okay, they still discriminate. And she said, no, they're not my teachers. I said, no, I don't believe you. I don't believe you. She said, they're not my teachers. I assure you. No. I said, no, too late. Her teachers, one discriminates against silent recitation and one discriminates in loud recitation. What does it sound like to you? They have not reached phenomenal recitation yet, and they're teaching people how to recite the Buddha's name. Trình độ còn thua cái Quảng Ngân nữa. They're even lower level than Gồ Dính right there. Gồ Dính says, whatever they do, doesn't matter. Don't get afflicted. Thấy thua Quảng Ngân luôn không? Thấy trình độ thua rõ ràng không? You see how clearly these two monks lower Kung Fu level is even lower than Gồ Dính right there. But Gồ Dính says, it doesn't matter. Don't get afflicted. Just recite. Do whatever it takes. Who has more wisdom now of the three? Loud, silent, and Gồ Dính say, I don't give a damn. Huh? Gồ Dính clear is the winner, right? And yet these people are teaching people how to recite Buddha's name. Vậy mà đi dạy người ta niệm Phật. 所以法师就说，那两位师父，这就很明显表示说，那两位教这个入乐的老师呢，还没有到这个誓词跟礼词的境界。I'm not done yet. I still have two more people to comment on. Tôi nói chưa xong. Còn có hai người nữa. Another person says, just recite loud enough for you to recite, just loud enough, just loud enough. This guy now discriminates against just loud enough and not just loud enough. And you think he understands Buddhism. No, he doesn't. And another guy says, as long as the Vietnamese, I can recite it very well. No Chinaman. This is incredible.法师就说，另外两个人呢，一个是说只要能够念到自己听到够大声就好，那他还是在分别够大声以及不够大声。那另外一个人是说，只要是粤文、中文，他没有办法接受。Ok, xong được chưa? Y Lạc vừa ý chưa? Vừa lòng chưa? She says, are you happy with our answer? She says, yes, but I just want to make sure you understand they're not my teachers. And guess what?
Ý nghĩa là sao? She's still discriminating against teachers and non-teachers. I give up. tôi là điên cái đầu luôn. Nghe, tôi điên cái đầu nữa. Tại sao vậy? Cái cô này vẫn phân biệt giữa thầy với không phải thầy. Oh God. Yeah. It says Vicky did very well, and you hop on her bed so hard and soft, and she could sleep. So that's able to let go of the soft bed. Okay, can we stop here today? Ngừng lại đây ha. Okay, let's do transference and then we can go.